Vào một buổi chiều nắng nhẹ tại một sân golf ở bang Florida, một cảnh quay tưởng chừng rất bình thường lại bất ngờ trở thành đề tài tranh cãi trên mạng xã hội. Người chia sẻ đoạn video có tên là Tanner, một trong số những người có mặt trực tiếp tại hiện trường hôm đó. Anh cho biết không chỉ mình anh mà tất cả những người trong nhóm đều tận mắt chứng kiến khoảnh khắc kỳ lạ xảy ra phía bên kia sân golf. What the hell? Trong đoạn clip được quay từ bên trong xe, có thể thấy một dáng người mặc đồ trắng đang di chuyển khá nhanh. Nhưng điều khiến mọi người sửng sốt là chỉ trong vài giây sau, hình dáng ấy đột ngột biến mất. Không có bóng đổ, không có bất kỳ ai xuất hiện ở gần vị trí đó. Cảnh quay lại được ghi vào giữa ban ngày với ánh sáng rất rõ, nên càng khiến nhiều người đặt ra câu hỏi. Ngay sau khi video được lan truyền, các ý kiến trái chiều bắt đầu xuất hiện. Một số người cho rằng đây là hiện tượng phản chiếu ánh sáng qua cửa kính xe. Có thể người đèn quay vô tình ghi lại hình ảnh của ai đó ở phía sau, và khi người đó khuất khỏi tầm nhìn, hình ảnh phản chiếu trên kính cũng biến mất ngay lập tức, tạo ra cảm giác như có thứ gì đó tan biến. Tuy nhiên, một số người khác phản bác giả thuyết này bởi góc quay hướng hoàn toàn ra phía trước sân golf và ánh sáng chiếu vào từ ngoài trời. Nếu đúng là phản chiếu thì hình ảnh ấy phải xuất hiện rõ nét trên toàn bộ mặt kính, chứ không phải riêng một khu vực nhỏ như trong video. Và đặc biệt hơn, chính những người có mặt tại hiện trường hôm đó đã xác nhận rằng họ đã nhìn thấy trực tiếp bằng mắt thường, chứ không phải qua màn hình máy quay. Vậy câu hỏi đặt ra là liệu đó có phải chỉ là một ảo ảnh ánh sáng, hay là một sự trùng hợp của nhiều yếu tố vật lý dẫn đến hình ảnh méo mó khiến chúng ta hiểu nhầm? Hoặc có thể đó là một khoảnh khắc chưa thể giải thích nhưng lại thật sự xảy ra giữa ban ngày trước mắt nhiều nhân chứng. Bạn nghĩ sao về cảnh quay này? Hãy để lại góc nhìn của bạn bên dưới nha. Biết đâu chính bạn là người đưa ra câu trả lời chính xác cho cảnh quay kỳ lạ đã khiến nhiều người bối rối trong những ngày qua. What the hell? Vào một buổi xế chiều, trong khi tán bộ dọc theo một khu rừng ít người qua lại, một thanh niên không rõ danh tính đã vô tình nhìn thấy một thứ khiến anh ta phải khựng lại và nhanh tay dùng điện thoại ghi lại khoảnh khắc đó. Still looking? Lúc bấy giờ khung cảnh âm u gần một bia rừng, dường như có một ai đó đang ngồi ở đó làm điều gì đó. Điều khiến cho người thanh niên chú ý là vẻ bề ngoài của người kia trông không giống người bình thường. Người đó mặc một bộ đồ tối màu, phủ kín từ đầu tới chân, không rõ mặt mũi và cũng không có bất cứ một hành động nào. Người ấy chỉ ngồi yên, nhìn thẳng về phía người quay, không chớp mắt. Và khi người thanh niên zoom camera vào thẳng gương mặt người đó, anh ta đã phát hiện ra những chi tiết mà ban đầu anh không nhận ra. Ngay lập tức anh ngừng quay và rời đi. Vì trên cảnh quay như bạn cũng thấy, làn da của người đó hơi xanh xao, đôi mắt thì như thể nó đang phát sáng vậy. Một số bình luận hoài nghi từ người xem giải thích rằng làn da xanh xao rất có thể do người đó đang ngồi dưới những tán cây, và đôi mắt phát sáng kia cũng có thể giải thích là do ánh sáng đèn flash điện thoại phản chiếu vào mắt, làm võng mạc phản xạ lại như một cặp đèn nhỏ. Nhưng để cảnh quay bí ẩn này thuyết phục được những người suy luận logic thì những lời giải thích trên là chưa đủ, vì những chi tiết họ đưa ra không có những yếu tố như ánh sáng xuyên qua tán cây để phản chiếu vào gương mặt của người đó, và rõ ràng khi ghi hình không hề có ánh đèn flash. Ngoài ra còn có một số phân tích khác nghiêng về khả năng người này có thể đang sử dụng một loại kính hoặc thiết bị phản quang nào đó khiến ánh sáng hội tụ và tạo ra cảm giác người kia có một đôi mắt phát sáng. Tuy nhiên, nếu đúng là vậy thì vì sao người đó lại ngồi một mình, bất động trong một khu vực vắng vẻ và không có bất kỳ một tương tác nào với người quay? Với hành vi bất thường, trang phục che kín toàn thân và ánh mắt sáng kỳ lạ không rõ nguyên nhân, câu hỏi đặt ra là đây chỉ là một người đang thực hiện nghi thức gì đó, một trò đùa lập dị, hay là một điều gì khác vượt ngoài sức hiểu biết thông thường? Đến thời điểm hiện tại, vẫn chưa có đủ dữ kiện để khẳng định rõ ràng điều gì đang xảy ra trong video này.
Vào khoảng hơn 2 giờ sáng trong lúc đang làm nhiệm vụ, một nhân viên an ninh đã nhận được một cuộc gọi từ đồng nghiệp, người đang theo dõi hệ thống camera an ninh. Người đó thông báo ở khu vực gần nơi anh đang tuần tra, dường như có một người lạ đang lẻn vảng. Họ yêu cầu anh đến kiểm tra ngay. Và đây là toàn bộ cảnh quay được ghi lại bởi một camera an ninh gần đó. Rất kỳ lạ, không rõ vì sao lại có hiện tượng như vậy. Bởi nếu quan sát kỹ phản ứng của người bảo vệ, bạn sẽ thấy rõ có vẻ như anh ta đang nhìn thấy ai đó đứng bên kia bức tượng. Tuy nhiên, camera lại không ghi nhận được bất kỳ bóng dáng nào tại vị trí đó. Mọi chuyện càng trở nên khó hiểu hơn khi người bảo vệ bất ngờ bỏ chạy. Không rõ điều gì phía sau bức tường kia đã khiến anh ta mất đi sự bình tĩnh, điều vốn là tối quan trọng đối với bất kỳ nhân viên an ninh nào làm cả đêm. Không lâu sau đó, camera đã ghi lại được một sự xuất hiện đột ngột như từ hư không của một đôi chân màu xám đang bước vội xuống những bậc cầu thang rồi tan biến vào trong bóng tối. Đây cũng là chi tiết khiến cho người xem tranh luận nhiều nhất. Một số người tự hỏi vì sao chỉ có đôi chân và tại sao nó lại mang một màu xám lạnh lẽo như thể không thuộc về một người bình thường. Một số người cho rằng có thể do chất liệu quần người đó đang mặc là loại phản quang nhẹ hoặc có độ bắt sáng kém khiến camera ghi lại màu xám nhạt như vậy. Cũng có ý kiến cho rằng nếu có một người di chuyển quá nhanh hoặc đang bước từ vùng ánh sáng sang vùng tối thì camera có thể bị trễ khung hình khiến hình ảnh bị mờ. Nó chỉ ghi lại được phần di chuyển rõ nhất là đôi chân. Nhưng với những người tin vào điều siêu nhiên, họ lại không thấy đó là ngẫu nhiên. Vì nếu đúng là người thật thì tại sao phần thân trên hoàn toàn không xuất hiện dù không có vật thể nào che khuất tầm nhìn camera? Và sự phản ứng của người bảo vệ cũng là một chi tiết kỳ lạ nhưng ít được nhắc đến. Cho đến thời điểm hiện tại, cảnh quay an ninh này vẫn đang tạo ra nhiều cuộc tranh luận. Nếu bạn nhận ra điều gì trong cảnh quay, bạn có thể chia sẻ nó dưới phần bình luận, vì biết đâu bạn chính là người sẽ đưa ra câu trả lời hợp lý nhất. Vào một buổi chiều khoảng hơn 1 giờ, một người mẹ có tên là Christine đã đặt cô con gái nhỏ vào trong củi để bé có thể tự chơi một mình trong lúc cô tranh thủ làm việc nhà ở tầng dưới. Vào hôm xảy ra vụ việc kỳ lạ, Christine đang giặt quần áo dưới lầu. Riêng cô bé thì chỉ ở một mình trong phòng. Nhưng có điều gì đó trong cảnh quay sau đây đã khiến Christine phải suy nghĩ rất nhiều. Trong video có thể thấy bé gái đang chơi bình thường, nhưng chỉ vài giây sau, cô bé bất ngờ quay về phía cửa và hồn gió như thể đang phản ứng lại với ai đó đang đứng ngoài khung hình. Điều kỳ lạ là vào thời điểm đó, Christine xác nhận không có ai khác trong nhà ngoài cô và con gái. Vậy cô bé đã hồn gió với ai? Khi theo dõi tiếp đoạn video, Christine còn chú ý đến một chi tiết khác.
một món đồ chơi đặt cạnh củi đã có dấu hiệu di chuyển bất thường, và khi bé gái cầm món đồ chơi lên, hành động của bé giống như đang tương tác với một người thứ ba nào đó, dù trên khung hình không có ai khác. Sự việc đã khiến Christine hoang mang, nên cô quyết định đăng tải thêm một đoạn video này nhằm để cung cấp thêm bối cảnh về căn phòng để giúp người xem hiểu rõ hơn điều gì đã xảy ra. Okay, so this is my daughter's playpen that she was in when the bottle thing happened. So she was standing right here. The stem would have fallen about here. And as you can see, like directly in front of that on the other side is the toy bin where the bottle had landed. It landed about here. There's nothing around that the bottles could have come from, especially because like they landed straight down. So there's a little dresser, and then over there, and there is where the dressing room is, which is where the bottles were, where I put everything before I went downstairs to take everything out. So really no explanation. There's the monitor that caught it. Một số người cho rằng có thể bé gái chỉ đang phản ứng theo trí tưởng tượng, một điều không hiếm gặp ở trẻ nhỏ. Và những món đồ chơi trong phòng di chuyển được như thế này rất có khả năng do một luồng gió hoặc là một rung chấn nhẹ. Và những hành vi của bé chỉ là sự trùng hợp. Nhưng với những ai tin vào những điều siêu nhiên, họ lại để ý đến một chi tiết đặc biệt sau đây. Christine từng chia sẻ rằng mẹ cô, người rất thương yêu cháu, đã qua đời vài năm trước. Và chính Christine cũng thừa nhận rằng thoáng qua trong suy nghĩ của mình, những hiện tượng kỳ lạ này có thể có liên quan đến mẹ cô, người bà của bé. Nhưng đến hiện tại đoạn video này vẫn là một bí ẩn, chưa có bất kỳ lời giải thích chính thức nào. Vậy rốt cuộc bé gái kia đã nhìn thấy điều gì trong ngày hôm đó? Là sự trùng hợp ngẫu nhiên hay là một tương tác đến từ một thực thể vô hình nào đó? Bạn sẽ là người quyết định. Vài tháng trước, một người dùng TikTok có tên là Sandra đã có chia sẻ một đoạn video ngắn ghi lại khoảnh khắc kỳ lạ xảy ra trong phòng ngủ của mình. Khác với những video đời thường khác trên trang cá nhân của Sandra, cảnh quay lần này khiến cộng đồng mạng đặc biệt chú ý vì những gì xảy ra trong đó dường như không thể lý giải bằng cách thông thường. Người phụ nữ chia sẻ rằng mẹ cô vừa qua đời vào tháng 3, để lại trong cô một khoảng trống rất lớn. Vài tuần sau sự kiện đau buồn ấy, những điều kỳ lạ bắt đầu xảy ra trong nhà, mà cụ thể là bên trong phòng ngủ của Sandra. Things that keep happening in my house since my mom passed away. Like why? I looked underneath the drawer, I looked behind it, there's nothing making it pop out. It seems like it's when I bring up my mom that something happens. Mom? Okay, that's fucking weird. Trong video có thể thấy một ngăn tủ chứa quần áo nằm trong góc phòng đột nhiên tự mở ra. Không có ai đứng gần, không có va chạm vật lý nào xảy ra. Và bản thân Sandra cũng đang đứng cầm máy quay từ xa. Sau khi ngăn tủ được đóng lại, điều kỳ lạ là chỉ vài giây sau, nó lại tiếp tục mở ra lần thứ hai. Lần này, ngay khoảnh khắc Sandra nhắc đến người mẹ đã mất. Mom? Okay, that's fucking weird. Theo lời cô chia sẻ, hiện tượng này đã xảy ra nhiều lần, và đặc biệt là chỉ xảy ra mỗi khi cô nhắc hoặc nhớ đến mẹ mình.
Cảnh quay đã nhanh chóng thu hút hàng trăm nghìn lượt xem và hàng trăm lượt bình luận trái chiều. Một số người cho rằng đây có thể là biểu hiện của sự liên kết tinh thần giữa hai mẹ con, nhưng cũng có người cho rằng đó chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên, chẳng hạn như do cơ chế đóng mở cửa tủ bị lỏng bản lề, hoặc do chênh lệch áp suất nhiệt giữa trong và ngoài ngăn tủ khiến nó bật ra. Dù vậy, có một điểm đáng chú ý, góc quay trong video rất rõ ràng, không có luồng gió hoặc tác động vật lý nào có thể quan sát được. Và nếu chỉ là một lỗi cơ học, tại sao sự việc lại xảy ra lặp đi lặp lại đúng vào thời điểm nhạy cảm như vậy? Bạn nghĩ cảnh quay này chỉ là sự trùng hợp tình cờ, hay là một diễn biến nào đó đến từ mối liên kết thiêng liêng giữa hai mẹ con, điều mà khoa học vẫn chưa thể lý giải hết? Hãy để lại ý kiến của bạn bên dưới phần bình luận, vì biết đâu chính bạn sẽ là người đưa ra câu trả lời chính xác nhé. Mom? Your cat's fucking weird. Sau khi chứng kiến những phản ứng kỳ lạ từ cô con gái nhỏ 2 tuổi, một bà mẹ có biệt danh là OP đã quyết định ghi hình lại toàn bộ và chia sẻ lên trang cá nhân. Cô cho biết ba mình, tức là ông ngoại của bé, đã qua đời vào năm 2002. Nhưng một đêm nọ, Mabel bất ngờ nói rằng mình nhìn thấy ông. Không chỉ vậy, con bé còn chủ động dẫn mẹ đi tìm ông ngoại, như thể đã từng gặp ông từ trước. Okay, who is it? Daddy. Daddy's right there. Is it your daddy? No, it's your daddy. Is where? Daddy's right there. Okay. Come on. Okay, show me. See? Oh, Your daddy's missing you. my daddy's missing me? Okay. I saw him. Let's go get him. Where'd he go? In him. Okay, show me. Điều khiến OP kinh ngạc là Mabel được sinh ra nhiều năm sau khi ông qua đời, nên con bé hoàn toàn không có cơ hội gặp mặt ông ngoại. Vậy bằng cách nào mà con bé có thể nhận diện được ông và còn biết đó là ba của cô? Daddy's right there. Is it your daddy? No, it's your daddy. Ban đầu OP nghĩ rằng đây chỉ là trí tưởng tượng của trẻ nhỏ, một hiện tượng tâm lý phổ biến ở độ tuổi lên 2, vì lúc này trẻ bắt đầu phát triển về khả năng tư duy. Lúc này chúng thường xuyên nghĩ ra các nhân vật tưởng tượng hoặc tự dựng lên một người bạn vô hình như một phần của quá trình phát triển nhận thức. Tuy nhiên, vào một ngày nọ, vì muốn kiểm chứng kỹ hơn, nên OP đã có thử làm một thí nghiệm nhỏ, và những gì diễn ra sau đó đã khiến cô ấy không thể không đặt dấu chấm hỏi. Yes. Yes, it looks like that. Daddy. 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 Yeah. And Mabel, what does your ghost do? No. What did you say he gave you? Hot. A heart? Daddy. Daddy. Uh-huh. Daddy. Yeah. Khi đó, cô đã đưa cho Mabel xem một tấm ảnh cũ của cô chụp chung với ba mình, một người mà cô bé chưa từng gặp trước đó. Và ngay khi nhìn thấy người trong ảnh, Mabel lập tức chỉ và nói Daddy, Daddy. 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 Uh-huh. Daddy. Yeah. Phản ứng đó khiến OP vừa ngạc nhiên vừa hoang mang, vì dường như con bé đã nhận ra người trong ảnh chính là người mà nó đã thấy đêm hôm trước. Một số bình luận cho rằng hiện tượng này có thể liên quan đến trí nhớ di truyền hoặc nhận thức ngẫu nhiên, khi trẻ nhỏ phản ứng với hình ảnh có nét quen thuộc nào đó mà vô tình trùng khớp với trí tưởng tượng đang sẵn có trong đầu. Tuy nhiên, vẫn chưa có bằng chứng rõ ràng nào xác nhận việc trẻ con có thể nhận diện được người chưa từng gặp qua hình ảnh. Lo lắng cho sự an toàn của con, OP đã hỏi người đó có làm con sợ không? Bé Mabel chỉ cười, lắc đầu và không nói gì thêm. Nghĩ rằng mọi chuyện đã dừng lại ở đó, nhưng vài ngày sau, Mabel lại tiếp tục nói những điều kỳ lạ như thế này. Just see me. What sees you? The ghost? What are you talking about? Come on. Oh! The dryer scared me, and you already freaked me out. My own. What did you say? Just see me. Well, where is it? Mama, touch it. In your closet? Yes. What does it look like?
daddy ghost. A daddy ghost? No, mine. Oh, your daddy ghost? Yes, my daddy ghost. Is he nice? Yes. He's my son. He's your friend? Good. Yes. Lần này cô bé dẫn mẹ vào phòng riêng, đi thẳng đến tủ quần áo và nói rằng ông đang ở trong đó. Một số người cho rằng Mabel có thể đang tiếp tục chơi với người bạn tưởng tượng, một hiện tượng khá phổ biến ở trẻ từ 2 đến 5 tuổi. Nhưng một số khác tin rằng có thể đứa bé đã thật sự nhìn thấy thứ gì đó, điều mà người lớn không nhận biết được. Vậy những gì Mabel đã nói, liệu có phải chỉ là trí tưởng tượng ngây thơ của một đứa bé, hay là một khoảnh khắc vượt ra ngoài giới hạn hiểu biết của khoa học hiện nay? Và nếu là bạn sẽ lý giải câu chuyện này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ của bạn, vì như thường lệ, bạn mới là người quyết định tất cả. Daddy. Uh-huh. Daddy. Yeah. Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.